Xin chào các bạn. Khi Betamax và VHS là định dạng video dân dụng được ra đời tại Nhật, thì ở châu Âu cũng có một định dạng không kém phần hấp dẫn, đó chính là Video 2000. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về định dạng này. Video 2000 được Philips và Grundig nghiên cứu và tung ra thị trường vào năm 1979 nhằm cạnh tranh với Betamax và VHS. Do định dạng này phục vụ chính ở thị trường châu Âu cho nên là các máy Video 2000 thì đều là hệ ban. Logo của định dạng này là Video 2000. Tuy nhiên những model đời đầu thì thường có logo là chữ VCR với hình ảnh phản chiếu. Đây chính là băng Video 2000. Thì băng này có độ rộng là 1/2 inch. Philips gọi đây chính là băng Video Compact Cassette, hay viết tắt là VCC, với mong muốn là định dạng này sẽ được phổ biến và thành công giống như là Audio Compact Cassette mà họ tung ra vào năm 1963. Tuy ra đời cùng thời điểm với Betamax và VHS, nhưng mà xét về phương diện kỹ thuật thì Video 2000 có nhiều bước tiến vượt trội về công nghệ. Thứ nhất thì cũng giống như băng cassette, băng Video 2000 này có thể sử dụng ở cả hai mặt. Điều này đồng nghĩa với việc một sợi băng sẽ chia làm hai nửa. Tại một thời điểm chỉ có một nửa sợi băng được sử dụng mà thôi, tức là 1/4 inch. Tuy vậy nhưng vẫn cho chất lượng hình ảnh rất tốt, ngang ngửa với lại Betamax và VHS. Hơn nữa, việc sử dụng cả hai mặt băng giúp tăng gấp đôi thời gian lưu trữ. Chính vì điều này nên một số nơi xếp Video 2000 vào nhóm định dạng video 1/4 inch. Thứ hai, Video 2000 này sử dụng công nghệ Dynamic Tracking Flow. Các mép từ sẽ được bố trí trên các phần tử thạch anh và có thể thay đổi được vị trí. Tính năng này cho phép tạo ra hình ảnh hoàn hảo ở nhiều tốc độ khác nhau, thậm chí là ở phát ngược. Có thể phát tốt các băng ghi từ những máy khác nhau, không cần phải điều chỉnh tracking. Trong khi Betamax và VHS dùng phương pháp bố trí nhiều mép từ kỹ xảo phức tạp để giải quyết vấn đề này, thì Video 2000 này lại tiên phong dùng kỹ thuật Dynamic Tracking Flow. Đây là một phương pháp điều khiển và tính toán cực kỳ tinh vi và chính xác bằng các chip lập trình. Nó chỉ xuất hiện trong những máy Betacam SB chuyên dụng vào vài năm sau đó. Đa phần các máy Video 2000 đều là của Philips và Grundig. Ngoài ra còn có BO, ITT, Siemens, DUX vân vân. Tuy nhiên đều là thiết kế của Philips và Grundig. Ở các model đời đầu thì có size 55 rất to và nặng. Những model mới thì nhỏ gọn hơn nhiều. Dòng Video 2000 này cũng có một vài nhược điểm. Thứ nhất là không có âm thanh hi-fi giống như là Betamax hoặc VHS. Thứ hai là nguồn băng có chương trình không phong phú và nguồn sản xuất chương trình rất hiếm. Thứ ba, Video 2000 là hệ ban cho nên là không được thành công tại Mỹ do Mỹ dùng hệ NTSC. Thứ tư, Dynamic Tracking Flow là công nghệ tiên tiến vượt trội, tuy nhiên nó cũng là trở ngại lớn nhất của Video 2000. Do dành quá nhiều thời gian nghiên cứu về công nghệ này khiến Video 2000 tung ra muộn hơn Betamax và VHS, và nó cũng khiến cho giá các máy Video 2000 này cực kỳ đắt tiền. Cùng với nhiều lý do khác nhau cho nên là Video 2000 chỉ tồn tại đến năm 1988. Nó trở thành nạn nhân đầu tiên trong cuộc chiến video dân dụng. Sau sự sụp đổ của Video 2000 thì Philips chuyển sang mảng VHS. Tuy chỉ tồn tại trong khoảng thời gian rất ngắn nhưng Video 2000 đã để lại một thành tựu công nghệ đáng khâm phục. Model Video 2000 đầu tiên đó chính là của Philips, model là VR2020. Model thứ hai đó chính là VR2022, có thêm tính năng search tìm kiếm hình ảnh. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về đầu DUX 20VR22. Nguyên bản của nó đó chính là máy Philips VR2022, tức là đời máy thứ hai. Do là máy đời cổ cho nên là logo sẽ là VCR cùng với hình ảnh phản chiếu. Trong cùng thời gian này, Betamax và VHS dùng cơ chế cơ khí bán tự động, thì máy Video 2000 này sử dụng phím điện, điều khiển tự động hoàn toàn bằng cái chip lập trình. Đủ để chúng ta thấy là sự tiên tiến của nó như thế nào. Máy này có tính năng Picture Search tìm kiếm hình ảnh. Đây chính là đồng hồ dùng để hiển thị thời gian, cùng với đó chính là chức năng RAM Timer. Các thông số của đồng hồ timer và RAM có thể được lập trình bằng những phím số này. Đây chính là khu vực phía sau của máy. Do là máy đời cũ cho nên là sẽ không có jack cắm AV, mà thay vào đó sẽ là jack anten RF, sẽ nối vào TV. Ngoài ra ở đây sẽ có biến trở dùng để chọn kênh. Tuy nhiên cũng rất là may, phía sau của máy còn có một connector 20 chân. Chúng ta có thể câu AV bằng những cái pin của connector này. Đây chính là một cuốn băng Video 2000 điển hình. Băng này có kích thước cũng ngang ngửa như là băng VHS. Băng này có độ rộng sợi băng là 1/2 inch. Tuy nhiên tại mỗi thời điểm mà chỉ có một nửa sợi băng được sử dụng mà thôi. Băng này có hai mặt, mặt 1 và mặt 2. Và cửa của băng này có thể lật lên và lật xuống tùy thuộc vào hướng mà chúng ta cho băng vào máy.
Mỗi mặt băng này sẽ có những lỗ giúp cho máy phát hiện được mặt của băng, và cũng như là sẽ có công tắc bảo vệ tránh ghi băng. Sẽ có 2 công tắc cho mỗi mặt. Một con băng thiết kế rất tuyệt vời. Cùng là băng có vỏ nhưng mà băng VHS và băng Betamax này có nhược điểm, đó chính là sẽ có một khoảng lộ thiên của băng, đó chính là mặt dưới này. Thì cái nhược điểm này làm cho những băng VHS và Betamax này rất dễ bị ẩm mốc và bụi bẩn. Tuy nhiên thì băng Video 2000 này được che chắn rất tốt. Đây chính là toàn bộ bên trong của máy. So với cùng thời kỳ sản xuất của VHS hoặc là Betamax thì Video 2000 này có thiết kế bên trong rất phức tạp và rất chắc chắn. Bên phải này đó chính là phần dàn cơ, và bên trái này đó chính là phần các tấm mạch xử lý. Ở những máy Video 2000 đời đầu thì phần mạch điện được thiết kế là những cái cạc cắm dọc như vậy. Những cạc này có thể tháo ra rất dễ để bảo trì hoặc sửa chữa, giống như những máy Betacam hoặc là VHS chuyên dụng vậy. Do là máy đời cũ cho nên là các tấm mạch PCB này không được phủ xanh, mà chỉ là mạ chì thông thường mà thôi. Những máy cổ như vậy thường sử dụng linh kiện loại cắm có kích thước to, bền và ít hư hỏng. Do máy này được sản xuất ở châu Âu cho nên là linh kiện sẽ khác với linh kiện của Nhật. Chúng ta thấy rằng ở đây có sử dụng rất nhiều tụ ghi mã dạng màu. Chẳng hạn như tụ này đi là có màu là nâu, đen và vàng. Đây chính là tụ 104 ha, 0.1 nguy. Hoặc là tụ này nè, vàng, tím, vàng là 474 ha, 0.47 nguy. Thì đa phần những tụ cổ như vậy có hệ số an toàn rất cao, dùng rất bền. Ngoài ra những tụ hóa dàn nhỏ sẽ được đặt nằm ngang như vậy. Phong cách thiết kế của châu Âu khác với lại phong cách thiết kế của Nhật. Ở đây có sử dụng quy điều khiển của NEC. Transistor loại nhỏ của châu Âu thường có họ là BC, không giống như những loại thông thường của Nhật thường gặp, chẳng hạn như là 2SD hoặc là 2SC. Đây chính là khu vực bộ nguồn. Máy này sử dụng nguồn tăng phô rất to. Tăng phô này có hình dạng rất kỳ dị, dạng co là dạng chữ O chứ không phải là dạng EI như là tăng phô của Nhật. Đây chính là các tụ nguồn rất to. Các tụ nguồn màu xanh này là đều của Philips. Đây chính là phần dàn cơ của máy. Cũng giống như các định dạng video dân dụng khác thì là Video 2000 này có phương pháp lock-in ôm sợi băng một nửa vòng quanh trống từ. Bên trái của trống từ đó chính là đầu để xóa băng toàn bộ. Bên phải này đó chính là phần đầu từ audio và trục cấp stăng dùng để kéo băng. Cơ chế lock-in của Video 2000 đời đầu rất đặc biệt. Các con lăn dẫn băng này sẽ được kéo bằng hệ thống dây cáp giống như là ở những tuner vậy. Nếu nhìn kỹ chúng ta sẽ thấy có những sợi dây cáp chạy lòng vòng quanh dàn cơ. Sợi dây này có tác dụng là kéo tất cả các chi tiết chuyển động. Sợi dây cáp này sẽ được kéo bằng một rồng rọc điều khiển bằng động cơ AC. Còn có trang bị cả cơ chế căng dây. Sau khi hai càng lock-in và pin roller được dây cáp kéo lên phía trên thì ở đây sẽ có một cơ chế thanh trượt khóa hai càng lock-in lại đúng vị trí. Và đây chính là relay dùng để áp chặt pin roller vào trục cấp stăng. Và so với cùng thời kỳ VHS hoặc là Betamax thì là dàn cơ của Video 2000 này hội tụ rất nhiều công nghệ trong đây. Đây chính là phần trống từ. Trên trống từ này chỉ có 2 mép từ mà thôi. Tuy nhiên thì 2 mép từ này có công nghệ Dynamic Tracking Flow. Công nghệ này cho phép thay đổi vị trí của mép từ trên trống từ, giúp cho hình ảnh được tốt hơn, không cần phải tracking, không cần phải cần đọc xung CTL trong mạch sạc vô. Nếu mà so về công nghệ thì có thể nói là Video 2000 này tiên tiến hơn VHS và Betamax rất nhiều. Trên trống từ này chúng ta thấy là có những viên bi. Những viên bi này đặt lên đây là có tác dụng là để cân bằng lại. Tại trong quá trình mà họ đúc cái trống từ này ra thì không đều, ở trong đây sẽ có bọt khí. Và nếu quay cái tốc độ cao này nó sẽ bị đảo, bị rung. Cho nên là họ đã tính toán vị trí cũng như là khối lượng mà họ đã đặt những viên bi lên đây, có tác dụng là cân bằng lại trống từ này, giúp cho trống từ quay cái tốc độ cao êm hơn, không bị rung. Vị trí và số lượng của những viên bi này phải được tính toán cực kỳ chính xác. Ở đây có một sensor dùng để phát hiện tốc độ và pha quay của trống từ. Và ở đây sử dụng sensor loại hồng ngoại. Đây chính là đầu từ audio và đầu xóa. Và đây chính là trục cấp stăng dùng để kéo băng. Trục cấp stăng này sẽ được đặt ở phía sau của trống từ. Đây chính là hai càng lock-in dùng để dàn băng lên trống từ. Đây chính là pin roller. Và ở đây có sensor dùng để phát hiện ra điểm đầu và điểm cuối của băng. Ở đây sử dụng sensor quang dạng phản xạ. Sensor này sẽ phát hiện được cái phần phản quang ở mặt đầu của băng. Đây chính là hai reel của băng của máy.
Hai reel có kích thước rất to. Một điều đặc biệt ở máy này nữa đó chính là sử dụng công nghệ Direct Drive, tức là sử dụng hai motor riêng biệt dùng để điều khiển hai reel. Phương pháp này có thể cung cấp ra mô men rất mạnh, tua băng rất khỏe, rất êm. Mỗi reel đều có sensor quang dùng để cảm biến tốc độ chạy của băng. Reel bên trái này đó chính là reel xả băng. Ở mode phát băng thì là reel này sẽ được điều khiển mô men một cách rất chính xác, hay còn gọi là phương pháp căng băng chủ động. Ở phía bên trái này có một cơ cấu con lăn lò xo và cảm biến dùng để phát hiện ra độ trùng của băng. Từ đó máy sẽ tính toán ra độ trùng và điều khiển motor này cuốn băng sao cho duy trì lực căng băng ở một lực nhất định. Phương pháp này điều chỉnh lực căng băng rất chính xác. Công nghệ này thì sau đó vài năm thì mới được áp dụng ở VFX. So với những máy VFX và Betamax cùng thời kỳ thì dàn cơ của máy Video 2000 này quy tụ rất nhiều công nghệ, cực kỳ tiên tiến. Đây chỉ là phía dưới của máy. Cũng giống như những dòng máy chuyên dụng thì tấm mạch to phía dưới máy này đó chính là tấm mạch modder dùng để liên kết tín hiệu của những card chức năng với nhau. Tất cả những mối hẹn ở đây đều là loại to, rất chắc chắn. Và những đường mạch này có kích thước to chịu được dòng điện lớn. Từ mặt dưới này chúng ta có thể thấy rất rõ bộ nguồn và biến áp công suất rất to. Và đây chính là phía dưới của dàn cơ. Dàn cơ này được đúc bằng kim loại rất chắc chắn và ở đây sử dụng đến 5 động cơ. 5 động cơ này đều là loại ăn khớp trực tiếp Direct Drive. Hai motor màu đen này đó chính là hai motor reel dùng để cuốn băng. Motor này có mô men rất mạnh. Đây chính là motor trống từ. Đây chính là motor cấp stăng. Và đây chính là động cơ lock-in. Động cơ này sẽ ăn khớp với ròng rọc, điều khiển dây cáp và kéo hai càng lock-in. Ở đây sử dụng động cơ AC đồng bộ. Ngoài ra dàn cơ này còn có thêm rờ le phanh băng và rờ le điều khiển eject và khóa học băng. Bây giờ chúng ta sẽ xem máy này chạy như thế nào. Giờ tôi bật nguồn lên. Sau đó bấm nút eject này, hộp băng sẽ nhô lên. Chúng ta có thể cho băng vào máy dàn bảy chuột. Tuy nhiên đối với lại máy Video 2000 đời đầu này thì chúng ta có thể test các hoạt động dàn cơ, test các hoạt động của motor mà không cần dùng băng. Bây giờ là tua tiến. Lúc mà chúng ta thấy rằng hai reel này sẽ cùng xoay nhưng ngược chiều nhau. Việc xoay ngược chiều nhau này để đảm bảo rằng là băng này không bị trùng. Tuy nhiên trong đây sẽ có một cái xoay mạnh, một cái xoay yếu. Counter cũng đang đếm. Stop. Đây chỉ là tua lùi. Tua ngược lại này cả hai reel cùng xoay ngược chiều. Nhưng mà trong đó thì reel này sẽ xoay mạnh hơn. Stop. Giờ là play. Dây cáp sẽ kéo hai càng lock-in lên. Sau khi hai càng lock-in đã chạy lên rồi thì sẽ có hai thanh này khóa hai càng lại và bidroller này sẽ áp chặt vào trụ cấp stăng. Ở mode play thì cánh tay cảm biến lực căng băng này sẽ thay đổi vị trí liên tục dựa vào lực căng của sợi băng. Lúc này thì motor reel bên xả này cũng sẽ thay đổi để cho lực căng băng này được duy trì ổn định. Bấm stop một lần là băng sẽ ngưng chạy. Bấm stop lần 2 là máy sẽ unlock-in. Hai càng sẽ thu về. Dàn cơ hoạt động rất ấn tượng. Để test vận hành và tiếng tôi sẽ chế một jack trung gian như vậy. Sẽ có jack AV và chia ra 4 đầu dây, 2 dây mát, 1 dây tiếng và 1 dây hình. Đây chính là connector AV. Connector này có 20 pin, có hai hàng là hàng trên và hàng dưới. Hàng trên này được đánh số từ trái sang phải từ 1 đến 10 và hàng dưới này được đánh số từ phải sang trái từ 11 đến 20. Chân mát đó chính là chân số 10 và chân 20. Tôi sẽ câu mát của tín hiệu vào. Tín hiệu video, hình đó chính là chân số 18. Và tín hiệu tiếng, audio đó chính là chân số 2. Bây giờ tôi sẽ cho một con băng vào để test máy. Bây giờ tôi thử tua băng.
Do máy này sử dụng động cơ dẫn động trực tiếp nên tua băng rất êm và rất khỏe. Cả tua ngược này cũng chạy rất êm. Bây giờ là play. Do máy sử dụng công nghệ Dynamic Tracking Flow cho nên là chúng ta không cần điều chỉnh tracking mà hình ảnh vẫn lên rất tốt. Do chương trình này đã có từ lâu và băng này cũng khá cũ cho nên là chất lượng không được tốt cho lắm. Tuy nhiên nếu mà xét về chất lượng thì nó ngang ngửa với lại những máy Betamax và VHS đời đầu. Màu sắc cũng rất tốt. Nhược điểm của loại này là tiếng mono sẽ không hay. Giống như băng cassette thông thường thì loại này có thể đảo mặt của băng. Chúng ta có thể phát lại mặt còn lại của băng. Đây chính là chương trình ở mặt còn lại. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về định dạng video 2000. Đây chính là chuẩn video hệ ban của châu Âu. Tuy định dạng này khá hiếm, không thông dụng và chỉ tồn tại trong thời gian ngắn, tuy nhiên chúng ta thấy là những máy video 2000 này thường được thiết kế rất kỹ lưỡng, đầu tư rất nhiều công nghệ. Lần sau nếu có cơ hội tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm nhiều đồ video khác hấp dẫn hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.